Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại một video mới trên cái channel của mình. Đây sẽ là một chiếc video unbox mỹ phẩm nha mọi người. Và sẽ theo dõi là ASMR mọi người. Mình sẽ chủ yếu là ghi lại những cái âm thanh kiểu trong cái quá trình unbox đó mọi người. Đấy, và sẽ chèn test vào trong đấy và những cái nội dung mình muốn share cho mọi người ha. Video hôm nay thì sẽ chủ yếu là những cái sản phẩm mà có một cái mức giá rất là học sinh sinh viên nha mọi người. Và tại sao mình lại có cái mức giá học sinh sinh viên như vậy? Có phải là những cái loại mỹ phẩm khác hay không? Thì là không nha mọi người. Những cái loại mỹ phẩm này thứ nhất là mình sẽ mua những cái mẫu sample của những cái dòng sản phẩm của nhà Ô Hôi này, nhà Sâm hay là những cái brand Hàn Quốc mọi người. Thì mức giá sample của nó thì khá là và chất lượng của nó thì sẽ không có thua kém như những cái full size nha mọi người. Trải nghiệm đánh giá rất là thích. Và cái lý do thứ hai mà mình có được những cái sản phẩm skincare với cái mức giá khá là học sinh sinh viên đó chính là mình mua ở trên một cái shop gọi là HiNail Shop ở trên Shopee, thì mọi người có thể check shop đấy. Thì cái đánh giá cũng như là cái lượt follow của shop cũng ở mức khá là ổn với mọi người. Mình cũng đã xem qua khá là nhiều những cái comment cũng như những cái đánh giá của những người họ đã mua rồi thì mình mới dám mua ở đây. Tại vì lý do mà mỹ phẩm ở đây có mức giá khá là mềm hơn và nó phù hợp với sinh viên như mình, tại vì nó là những mỹ phẩm được gọi là nó hơi cận đen một xíu mọi người. Nó là cận đen chứ nó không phải là hết hạn nha mọi người. Và cái hạn sử dụng của em nói cũng đến năm 2026 lận, đến gần cuối năm 2026 lận mọi người. Ngoài ra thì mình cũng đã có check qua được cái độ chính hãng của những cái sản phẩm mà mình mua và dùng rồi mọi người. Và trước khi dùng thì mình cũng test lên làn da của mình ở những cái vị trí như là phía dưới cằm cái kiểu mọi người, những cái vị trí mà mình test xem nó có bị kích ứng cho da không ấy. Đấy nên là cũng có thể nói là khá là an tâm khi sử dụng những cái loại mỹ phẩm ở đây, và cũng có cái lượt bán cũng tương đối ổn với mọi người chứ không phải là chỉ những cái lượt bán ảo hay gì đâu. Nên là mình đã trải nghiệm qua rồi một vài sản phẩm của shop này nên là mình mới mua thêm và dùng với mọi người.